안녕하세요. 여러분하고 같이 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương và tôi sẽ giúp các bạn vừa học tiếng Hàn trình độ cấp 3. Hy vọng nội dung của bài học sẽ đem đến cho các bạn nhiều điều bổ ích và thú vị. 네, 오늘은 제가 요리 단원을 공부를 해볼 텐데요. 후영 선생님, 외국인들이 가장 좋아하는 한국 요리가 뭔지 아세요? 글쎄요, 삼겹살 아닐까요? 네, 맞습니다. 삼겹살입니다. 그럼 후영 선생님도 삼겹살을 좋아하시나요? 저는 삼겹살보다 손두부찌개를 더 좋아해요. 그리고 손두부찌개 만드는 방법도 한번 배워보려고 합니다. 네, 그렇게 하시면 좋겠네요. 여러분도 오늘 요리 단원을 공부하면서 한국의 요리에 좀 관심을 가져보시면 좋겠습니다. 그러면 오늘 공부를 시작하겠습니다. 먼저 기본 어휘를 같이 공부해 보시겠습니다. 첫 번째로 음식 관련 어휘입니다. 음식 관련 어휘는 어디에서 처음 그 음식이 시작됐느냐에 따라서 이제 이름을 정할 수가 있는데요. 예를 들면 이제 한국 음식이라면 한국에서 시작된 음식이겠죠. 그래서 한식이라고 말할 수 있고요. 그 다음에 이제 뭐 미국이나 유럽 같은 데서 시작된 음식이라면 양식이라고 말할 수 있겠습니다. 그럼 중식은 중국 음식이겠죠. 그러면 여러분 일본 음식은 어떻게 말할까요? 일식이라고 하면 되겠죠. 그러면 이제 베트남 음식은 어떻게 얘기하면 될까요? 베트남식? 네, 이렇게는 말하지 않습니다. 베트남 음식이라고 말씀하셔야 됩니다. 그래서 어떤 구체적인 나라 이름을 얘기하고 그 다음에 이제 음식을 붙이면 됩니다. 그래서 뭐 베트남식, 인도네시아 음식 이런 식으로 붙이면 되겠죠. 네, 그러면 간식하고 분식을 같이 보시겠습니다. 간식은 식사하고 식사 사이에 먹는 음식입니다. 뭐 예를 들면 빵이나 과자 같은 음식이 되겠죠. 그래서 뭐 그런 음식은 식사로는 뭐 먹을 수가 없는 음식이기 때문에 간식이라고 얘기합니다. 그 다음에 이제 분식은 대표적으로는 김밥하고 떡볶이 같은 음식이 있는데요. 이제 그런 음식은 이 분은 사실 밀가루를 의미하는데요. 밀가루로 만든 음식인데 보통 한국에서 분식이라고 했을 때는 김밥이나 떡볶이처럼 간단하게 식사로 먹을 수 있는 음식을 얘기합니다. 다음을 볼까요? 다음은 한국 음식 관련 어휘입니다. 오늘 배우는 것들은 좀 대표적인 한국의 음식 유형들을 공부를 해볼 건데요. 여기 나와 있는 것처럼 탕, 찌개, 조림, 찜, 볶음 이런 음식들이 이제 대표적입니다. 탕, 찌개, 조림, 찜, 볶음입니다. 네. 이것이 대표적인 한국의 음식 유형인데요. 보통 어떻게 음식을 조리하느냐, 요리하느냐에 따라서 음식 이름이 이렇게 조림, 찜, 볶음처럼 이렇게 붙여집니다. 그래서 이것은 뒤에서 다시 공부를 자세히 할 테고요. 탕이나 찌개는 조리법으로 만든 이름이 아니기 때문에 여기서 제가 설명을 드리겠습니다. 탕은 음식에 물을 많이 넣고 끓인 음식을 탕이라고 하는데요. 대표적으로는 갈비탕 같은 음식이 있습니다. 찌개는 여러분이 아마 잘 아시는 음식일 것 같아요. 김치찌개는 다 들어보셨죠? 김치찌개. 그래서 찌개는 탕하고 좀 비슷한 유형의 음식인데 대신에 물을 조금 넣고 재료를 많이 넣고 끓이는 음식입니다. 그러면 조림찜 볶음은 뒤에서 다시 공부를 해보도록 하겠습니다. 네, 이제 요리 관련 어휘는 이제 요리를 할 때 요리법을 얘기할 때 사용하는 동사들입니다. 굉장히 다양하죠. 근데 저는 오늘 이 중에서 3가지만 설명을 할 텐데요. 볶다, 조리다, 찌다입니다. 그래서 우리가 아까 볶음, 조림, 찜이라는 요리 종류를 보셨죠. 그래서 이 동사들이 음식의 이름으로 많이 활용이 되기 때문에 이걸 같이 공부해 보겠습니다. 네, 그래서 볶다, 찌다, 조리다. 볶다라는 것은 프라이팬에 기름을 조금 넣고 이렇게 저어가면서 요리하는 그런 음식입니다. 그 다음에 찌다라는 것은 뭐 예를 들면 물을 끓여야 되겠죠. 물을 끓이면 위에서 이제 김이 나오잖아요. 이 김을 이용해서 요리하는 것을 찌다라고 합니다. 그 다음에 조리다는 어떤 냄비에, 그릇에 간장과 같이 양념을 넣고 양념하고 음식을 이제 넣어야겠죠. 양념을 넣고 이 양념이 없어질 때까지 끓이는 겁니다. 이제 그런 것을 조리다라고 합니다. 그러면 이제 이러한 동사들로 음식 이름을 만들 수가 있는데요. 볶다에서 나온 음식 이름은 볶음이죠. 그리고 찌다에서 나온 이름은 찜입니다. 조리다는 조림이라는 이름으로 사용을 하고 있는데요. 여기 앞에 이제 음식의 재료 이름을 붙이면 요리의 이름이 되는 겁니다. 예를 들어서 한국 사람들이 가장 많이 먹는 멸치볶음이라는
음식이 있는데요. 이 멸치라는 것은 아주 작은 생선입니다. 그래서 그것을 볶아서 반찬으로 많이 먹습니다. 다음에 찜 중에는 또 유명한 게 갈비찜이죠. 네, 갈비라는 거는 뭐 돼지고기나 소고기의 어떤 이 갈비 부위를 얘기하는 건데요. 그걸 가지고 찜으로 요리를 해서 먹는 것이 갈비찜입니다. 그 다음에 조림 중에 이제 대표적인 게 장조림이라는 요리가 있습니다. 이 장조림은 이 장은 간장의 장입니다. 그래서 간장이 없어질 때까지 끓여서 먹는 음식이 장조림입니다. 네, 그러면 다음을 보시겠습니다. 네, 다음에는 요리 관련 어떤 표현들인데요. 먼저 이 중에서 우리가 방금 간장을 공부했으니까 간을 보다와 간이 맞다를 같이 먼저 공부해 볼까요? 이 간이라는 것은 간장이나 소금과 같이 짠 맛을 내는 양념을 이용해서 그 음식의 짠 맛을 내는 정도를 얘기합니다. 그래서 간을 보다라고 하면 이 음식에 어느 정도의 소금이나 간장이 들어가 있는지, 짠 정도가 어느 정도인지를 알아보기 위해서 먹어보는 것이죠. 그런 걸 간을 보다라고 합니다. 그 다음에 간이 맞다라는 것은 짠 정도가 아주 적당하다. 짜지도 않고 싱겁지도 않은 상태. 이런 게 간이 맞다인 거겠죠? 네, 그러면 입맛에 맞다는 뭘까요? 입맛이라는 것은 나의 입의 맛입니다. 다시 말해서 내가 먹었을 때 맛있는 음식, 이런 걸 얘기할 때 입맛에 맞는 음식이라고 얘기하면 되겠죠. 입맛에 맞는 거는 사실 그 음식이 맛있든지 맛있지 않든지 관계는 없습니다. 왜냐하면 나의 취향이기 때문이겠죠. 네, 그러면 오늘 배운 어휘로 효영 선생님과 연습을 한번 해보시겠습니다. Các bạn đã học được rất là nhiều từ mới cùng với cô Soyoung phải không ạ? Tôi sẽ cùng với các bạn kiểm tra một lần cái khả năng từ vựng của các bạn liên quan đến chủ đề bài học nhé. Thứ nhất, chúng ta sẽ chọn từ không cùng nhóm từ. Ở đây có 한식, 주식, 양식, 중식. Các bạn sẽ chọn vào từ gì ạ? À, đúng rồi. 주식. Trong ba từ kia là từ của chỉ các chủng loại món ăn, đúng không ạ? Món ăn của Hàn, món ăn của gì đây ạ? Tây và món ăn của Trung Quốc. Riêng có từ chushik thì có nghĩa là cổ phần. Đấy, thì cái này không cùng nhóm. Thứ hai, jjigae, thang, 볶음, 양념. Các bạn sẽ chọn từ gì ạ? À vâng, trong ba cái chủng loại món ăn jjigae, thang, 볶음. Đấy, chúng ta thấy rồi. Còn 양념 là không cùng loại. Đấy. Nhóm tiếp theo. 재료, 단백질, 지방, 비타민. Các bạn sẽ chọn vào từ gì ạ? À, 재료. Từ này không cùng loại. Vậy chúng ta kết thúc ở đây nhé. Nội dung ngữ pháp thứ nhất trong bài học ngày hôm nay là 고 나서. Các bạn hãy lưu ý 고 나서 chỉ đi với động từ, thể hiện ý nghĩa hành động thứ nhất đã kết thúc hoàn toàn mới xuất hiện hành động thứ hai. Ở vế thứ nhất và vế thứ hai là trật tự thời gian nhưng có một cái sự bó buộc rõ ràng. Đó là gì đây ạ? Hành động thứ nhất đã kết thúc. Cô Soyoung sẽ giúp các bạn các nội dung chi tiết liên quan đến mẫu câu này. 네, 이제 고 나서의 예문을 보면서 조금 더 의미를 공부해 보시겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 국을 끓이고 나서 밥을 지으세요. 고 나서는 어떤 순서, 일의 순서를 말하는 문법이기 때문에 국을 끓이고 나서 밥을 지으세요는 어떤 그 식사 준비의 순서를 얘기하는 거겠죠. 그래서 먼저 첫 번째가 국을 끓이고 그 다음에 밥을 짓는 일의 순서를 얘기합니다. 근데 여기서 중요한 것은 국을 끓이고 나서라고 얘기할 땐 1번의 동작이 모두 끝이 나야 되는 것이죠. 그래서 국을 끓이는 일이 모두 끝나면 그 다음에 밥을 지어라 라는 의미입니다. 그래서 여기 하나 표현을 볼까요? 밥을 짓다라는 표현이 사용이 되었는데요. 밥은 짓다라는 동사하고 같이 사용합니다. 그래서 밥을 만들다 또는 요리하다라고 쓰지 않습니다. 그래서 한국어에는 이렇게 특별한 명사와 동사가 같이 쓰이는 경우가 있습니다. 그래서 이럴 때는 두 개를 같이 외우는 것이 좋습니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음은 오징어를 썬 후에 어떻게 해요? 오징어를 썰고 나서 프라이팬에 넣으세요. 역시 요리의 순서, 일의 순서를 얘기해주고 있죠. 첫 번째 일은 뭡니까? 오징어를 써는 일이죠. 그 다음에 두 번째는 프라이팬에 넣으라고 하고 있습니다. 역시 1번 동작이 모두 끝나고 나서 그 후에
끝난 후에 프라이팬에 넣어야 되는 거죠. 그래서 오징어를 모두 다 썰고 난 후에 그 오징어를 프라이팬에 넣으면 되겠습니다. 그래서 역시 일의 순서를 표현하는 그런 문법이었습니다. 네, 그러면 효영 선생님과 다른 예문으로 연습을 해보시겠습니다. Các bạn đã hiểu cách sử dụng của mẫu câu cố na so chưa? Ở trong này cho các bạn thấy một mẫu câu như thế này. 선생님의 설명은 듣고 나서 이해가 됐어요. Nghe lời thầy giáo giảng, chúng tôi đã hiểu bài. Chẳng hạn là như thế. cố na so, nội dung vế đằng trước. 선생님의 설명은 듣고, nội dung vế đằng trước này đã diễn ra, đã hoàn thành, thì mới có cái nội dung tiếp theo là học sinh hiểu bài, đúng không ạ? Cũng với cái mẫu câu gọi là gì thể hiện, ở vế đằng trước là nội dung diễn ra trước, ở vế đằng sau là nội dung diễn ra sau. Tôi sẽ cho các bạn một số những cái so sánh. Ví dụ như so sánh của cô Na So với cô. Ở trong cùng một câu, giờ học kết thúc, đi về nhà ngay. Nếu như câu 수업이 끝나고 나서 집에 바로 갔습니다. Được nhấn mạnh là gì đây ạ? Giờ học đã kết thúc và kết thúc hoàn toàn. Đấy, thì tôi đi về nhà. Với câu 수업이 끝나고 집에 바로 갔습니다. Kết thúc giờ học, tôi đi về nhà. Thì cùng với một nghĩa là gì? Sau khi giờ học kết thúc rồi thì tôi mới đi về nhà và tôi đi về nhà ngay. Tuy nhiên, ở trạng thái câu thứ nhất thì có thể hiện cái sắc thái của người nói. Đó là gì? Nhấn mạnh vào việc giờ học đã kết thúc và kết thúc hoàn toàn. Thế còn ở cái câu thứ hai thì sắc thái của người nói không nhấn mạnh vào việc giờ học đã kết thúc hay là nhấn mạnh vào việc đã đi về nhà ngay. Chỉ đơn thuần là trình bày hai cái trật tự về thời gian trong câu thứ hai này thôi. Đấy là sự khác biệt của mẫu câu cố na so và cô. Một cái đó là gì đấy ạ? Thể hiện sự hoàn thành, đứt đoạn đấy, một cách gọn gàng ở về câu thứ nhất. Tương tự như thế, tôi sẽ cho các bạn xem một cái ví dụ nữa. Cũng vẫn là mẫu câu thể hiện trật tự ở trước, sau, nhưng mà là với cô na so và ân hue. Các bạn đều biết là ân hu và cô na so thì đều đi được với gì đây ạ? Một cái động từ nào đó. Chúng ta xem nhé. 선생님의 말씀은 듣고 나서 이해가 됐어요. và 선생님의 설명은 들은 후 학생들이 모두는 이해가 되었어요. Hai câu này, đấy, như tôi nói với các bạn, cùng một nghĩa là nghe lời giảng của thầy giáo rồi thì tất cả các học sinh đều đã hiểu bài. Đấy, thì ở mẫu câu thứ nhất, đấy, cô na so, giống như câu ví dụ lúc nãy tôi đã trình bày với các bạn, đấy là gì đấy ạ? Nhấn mạnh vào hành động ở phía đường trước, đặt hành động ở vế trước là trọng tâm. Thế còn gì đây ạ? Ở mẫu câu thứ hai, tức là 선생님 설명은 들은 후 학생들이 모두는 이해가 됐어요. Thì không đặt trọng tâm vào đâu cả. Đấy, chỉ là trình bày một cái trật tự trước và sau thôi. Vậy chúng ta sẽ chuyển sang mẫu câu ngữ pháp thứ hai trong bài ngày hôm nay là mẫu câu taka. Ở taka thì các bạn sẽ lưu ý, taka là chỉ đi với động từ hành động, không đi với tính từ. Đấy. Ở đối với cái mẫu câu taka này là thay vì mẫu câu lúc nãy chúng ta vừa học là hành động trước đã kết thúc và hành động sau mới diễn ra. Đấy. Thế nhưng mà ở mẫu câu taka này là gì? Hành động phía đằng trước chưa kết thúc thì đã có một hành động khác xen vào, khiến cho cái hành động phía đằng trước gì đây ạ? Không tiếp tục hoặc là bị đứt đoạn. Các bạn hãy nhớ rằng là cái sự khác biệt là ở đây là gì đấy ạ? Với mẫu câu thứ nhất mà chúng ta vừa học là hành động trước kết thúc rồi mới có hành động sau. Còn ở mẫu câu taka này là hành động trước chưa kết thúc đã có hành động thứ hai xen vào. Đấy, và cô Soyoung sẽ giúp các bạn chi tiết với mẫu câu taka này. 네, 교재 93쪽의 예문을 보시겠습니다. 거기에 다가의 예문이 나와 있는데요. 예문을 보면서 의미를 조금 더 연습해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 쇠고기를 볶다가 야채를 넣으세요. 그래서 두 가지 역시 동작이 있는데요. 쇠고기를 볶는 동작과 그 다음에 야채를 넣는 동작이 있습니다. 볶다와 넣다 두 가지 동작을 하게 되는 거죠. 자, 그러면 첫 번째 동작은 쇠고기를 볶는 동작이겠죠. 그런데 여기가 쇠고기를 볶는 것의 시작입니다. 그리고 여기는 쇠고기를 모두 볶은 것, 쇠고기 볶는 일의 끝입니다. 그런데 보면 이 일은 끝까지 하지 않는 것이죠. 쇠고기를 볶는 일을 중간에 멈추는 것입니다. 중단하는 것이죠. 그리고 뒤에 야채를 볶는 일을 하게 됩니다. 그래서 이 뒷부분에는 다른 일을 하게 되는 것이죠. 그래서 쇠고기를 볶다가 야채를 넣으세요는 쇠고기를 볶는 동작을 끝까지 하지 않고 중간에 그 일을 중단하고 다른 행동으로 바꾸는 것, 행동을 갑자기 바꾸는 것, 이런 걸 얘기할 때 다가를 사용합니다. 쇠고기를 볶다가 야채를 넣으세요라는 예문을 보면
볶는 행동은 끝까지 하지 않은 것이죠. 볶는 행동을 하는 중간에 야채를 넣어라 라는 의미가 되겠습니다. 네, 그러면 다음 예문을 보겠습니다. 다음 예문 역시 대화문이네요. 손을 왜 다쳤어요? 감자를 볶다가 기름이 튀어서 데웠어요. 그래서 데다라는 동사가 나오는데요. 이 데다는 뜨거운 것에 닿아서 상처를 입었다 이런 의미가 되겠습니다. 그러면 언제 상처를 입었는지 한번 볼까요? 첫 번째, 감자를 볶는 행동이 있겠죠? 감자를 볶는 행동을 하는데 다가가 있었나요? 그러니까 이 행동을 끝까지 하진 않은 것입니다. 행동의 중간에 이 행동을 중단하고 그 다음에 갑자기 다른 일이 생긴 거죠. 다른 일이 발생을 한 거죠. 네, 기름이 튀는 일이 발생을 한 겁니다. 그래서 감자를 볶는 행위를 끝까지 하지 않고 그 중간에 감자를 볶는 행위의 중간에 어떠한 일이 발생을 했다라고 얘기할 때도 다가를 사용합니다. 네, 그래서 감자를 볶다가 기름이 튀어서 데웠어요 라는 것은 감자를 볶는 중간에 기름이 튀는 일이 생겼다라는 의미가 되겠습니다. 네, 그러면 효영 선생님과 연습을 좀 더 해보시겠습니다. Các bạn đã quen với cách sử dụng của mẫu câu động từ đi với taka chưa? Chúng ta sẽ xem thêm hai ví dụ này nhé. 청소를 하다가 전화를 받았어요. Tức là gì đây ạ? Ở câu này là hoạt động gì đấy? Dọn dẹp nhà cửa vẫn đang diễn ra và tôi đã nhận một cuộc điện thoại trong cái quá trình mà dọn dẹp nhà cửa. Ở câu thứ hai, 영화를 보다가 너무 슬퍼서 눈물이 났어요. Việc mà tôi chảy nước mắt khóc là vẫn ở trong quá trình mà gì đây ạ? Tôi đang xem bộ phim đó. Ở trong phần học của taka thì lúc nãy tôi có nói với các bạn taka chỉ đi với động từ. Các bạn sẽ chú ý hai cái ví dụ này. Đây là một bộ phận rất là nhỏ, các tính từ cũng có thể đi được với mẫu câu taka này. Tức là một cái trạng thái nào đó đang diễn ra thì đang có một cái sự dịch chuyển tiếp theo đối với một trạng thái khác. Ví dụ như là ở đây là gì đây? Thời tiết đang rất là sáng rõ. Đấy, đất là trời đất đang rất là sáng sủa mà lại dần dần trở nên âm u. Hay là câu thứ hai là gì đây ạ? Ở phía ngoài đang rất là yên tĩnh, thế mà dần dần thì lại trở nên ồn ào. Đấy, đây là một bộ phận rất nhỏ các tính từ có thể đi được với mẫu câu này. Các bạn tham khảo nhé. Thế và phần tiếp theo tôi sẽ phân biệt cho các bạn một cái. Trong hai cái mẫu câu mà hôm nay chúng ta đã học, lúc nãy chúng ta đã học là konaso. Thế và bây giờ chúng ta học taka. Chúng ta sẽ xem cái sự khác biệt của taka với konaso như thế nào. Đây, ví dụ này. 청소를 하다가 전화를 받았어요. Và 청소를 하고 나서 전화를 받았어요. Thì ở cái câu thứ nhất là gì đây ạ? Việc dọn dẹp nhà cửa chưa kết thúc và tôi đã nhận điện thoại ở trong cái quá trình thực hiện cái hoạt động dọn dẹp nhà cửa. Nghĩa là cái quá trình của hoạt động dọn dẹp nhà cửa đang diễn ra thì có một hành động khác xen vào, đó là gì? Nhận điện thoại. Thế còn ở câu thứ hai, tức là tôi phải dọn dẹp nhà cửa xong xuôi hết cả rồi tôi mới nghe cái cuộc điện thoại đấy. Tương tự như vậy. Ví dụ này là gì đây ạ? Xem phim, buồn quá, chảy nước mắt. Đấy. Thế thì ở cái câu thứ nhất này, 영화를 보다가 너무 슬퍼서 눈물이 났어요. Nghĩa là gì? Tôi đã khóc ngay khi mà tôi vẫn còn đang xem phim. Đấy. Và cái việc mà xem phim đấy vẫn đang diễn ra. Thế còn ở trong cái câu tiếp theo đó là gì đây ạ? Tôi đã khóc khi mà tôi xem xong bộ phim đấy rồi. Tôi xem xong bộ phim ấy rồi và tôi vẫn rất là buồn. Đấy, vì thế cho nên là tôi đã khóc. Đấy là nội dung mà ví dụ mà tôi muốn các bạn phân biệt mẫu câu động từ cộng với taka và mẫu câu động từ cộng với konaso. 네, 오늘의 대화문은 요리법을 소개하는 대화문입니다. 어떤 상황인지 같이 보시겠습니다. 네, 어떤 요리를 소개하려고 하나요? 라면이죠. 그래서 라면을 요리하는 방법을 소개하는 대화문입니다. 라면을 끓이다라고 하는데요. 라면을 끓이는 방법, 요리법이 여기에 설명이 돼 있죠? 이렇게 3단계로 끓입니다. 물을 끓이고 라면을 넣고 파를 넣는 이 단계로 요리를 합니다. 그리고 언제 먹을 수 있나요? 먹을 수 있는 때는 파가 다 익으면 먹는다. 먹을 때를 알려주고 있죠. 자, 그러면 이 정보를 확인해 보시면서 대화문을 들어보시겠습니다. 수영 씨, 이건 뭐예요? 맛있을 것 같아요. 이건 라면이에요. 한국 사람들이 좋아하는 음식이지요. 어떻게 만들어요? 먼저 물을 끓여요. 물이 끓으면 라면을 넣으세요. 라면을 넣고 나서 다 익으면
파를 넣으세요. 파가 다 익으면 드셔도 돼요. 어렵지 않으니까 집에서 한번 만들어 보고 싶어요. 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 교재에 나와 있는 대화문을 보시면서 자세히 살펴보시겠습니다. 오늘 요리법이 라면이었죠? 그래서 먼저 수영씨가 이건 라면이에요. 한국 사람들이 좋아하는 음식이죠? 라고 얘기하니까 DMC는 어떻게 만들어요? 라고 요리법을 물어보고 있습니다. 그래서 여기 다음에 요리법에 대한 설명이 나와 있겠죠? 우리가 아까 정보에서 확인해 본 것처럼 요리법은 3단계가 있었습니다. 3단계. 첫 번째는 물을 끓인다. 그리고 라면을 넣는다. 네, 그리고 마지막은 파를 넣습니다. 파. 네, 그런데 이 요리법이 모두 첫 번째 1번이 끝난 후에 2번을 하는 것이고요. 2번이 끝난 다음에 3번을 하는 것입니다. 그래서 이런 일의 순서를 어떻게 설명하고 있는지 한번 확인해 보겠습니다. 먼저 물을 끓여요. 물이 끓으면 라면을 넣으세요. 그렇죠? 그 다음에 라면을 넣고 나서 다 익으면 파를 넣으세요. 그래서 이 일의 순서를 설명할 때 음연과 고나서를 사용해서 이 일의 순서를 설명하고 있죠. 네, 그리고 마지막으로 파가 다 익으면 드셔도 돼요. 라고 먹는 때를 알려주고 있습니다. 네, 그러면 대화문 영상을 다시 한번 보시겠습니다. 수영 씨, 이건 뭐예요? 맛있을 것 같아요. 이건 라면이에요. 한국 사람들이 좋아하는 음식이지요. 어떻게 만들어요? 먼저 물을 끓여요. 물이 끓으면 라면을 넣으세요. 라면을 넣고 나서 다 익으면 파를 넣으세요. 파가 다 익으면 드셔도 돼요. 어렵지 않으니까 집에서 한번 만들어 보고 싶어요. 네, 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 상황을 바꿔서 대화문을 만들기 연습을 해보겠습니다. 오늘 저희가 소개할 요리는 김치찌개입니다. 김치찌개는 어떻게 만드나요? 요리법이 여기 나와 있습니다. 요리법이 나와 있고요. 아까 요리법을 설명하는 방법을 잘 들어보셨죠? 네, 기억나시나요? 그걸 가지고 이거 돼지고기를 볶는 것, 김치를 넣는 것, 육수를 넣는 이 3가지 단계를 설명해 보시겠습니다. 그리고 육수가 끓으면 먹는다 라고 이 먹는 때를 알려주고 있죠. 네, 이 2가지 정보를 이용해서 대화문을 한번 만들어 보도록 하겠습니다. 네, 그러면 보실까요? 오늘은 그 요리법에 대한 설명이 주를 이루고 있기 때문에 다른 부분은 이렇게 만들 필요가 없는 것 같습니다. 그래서 제가 DM을 할 테니까 여러분이 수영씨가 되어서 저에게 요리법을 설명해 주시면 되겠습니다. 그러면 제가 먼저 시작하겠습니다. 자, 시작! 지원씨, 이건 뭐예요? 맛있을 것 같아요. 어떻게 만들어요? 어렵지 않으니까 집에서 한번 만들어 보고 싶어요. 어떠셨나요? 요리법이 잘 설명이 되시던가요? 자, 한번 확인을 같이 해보겠습니다. 네, 먼저 무슨 요리였죠? 김치찌개였죠. 그래서 이건 김치찌개예요. 한국 사람들이 좋아하는 음식이죠. 김치찌개는 어떻게 만들어요? 자, 이제 설명을 한번 봅시다. 먼저 돼지고기를 볶아요. 첫 번째 단계입니다. 그리고 돼지고기가 익으면 김치를 넣으세요. 2번째 단계입니다. 그리고 마지막 단계, 김치가 익고 나서 육수를 넣으세요. 라고 이 3가지 단계를 설명하고 있습니다. 여기서 육수는 어떤 의미인가요? 육수라는 것은 탕이나 찌개에 들어있는 국물을 의미합니다. 네, 그리고 마지막으로 언제 먹어도 된다고 했었죠? 육수가 끓으면 먹어도 됩니다. 드셔도 된다라고 표현하고 있는데요. 드시다는 먹다보다 조금 높인 말입니다. 네, 마지막으로 어렵지 않으니까 집에서 한번 만들어 보고 싶어요 라고 대화문이 끝나고 있습니다. 자, 이제 대화문은 여기까지입니다. 흐엉 선생님하고 읽기를 공부해 보시겠습니다. Ở phần đọc hiểu bài ngày hôm nay sẽ hướng dẫn các bạn một quy trình làm món bulgogi.
chúng ta sẽ biết món bulgogi được bắt đầu như thế nào với những nguyên liệu gì. Các bạn xem nhé. Ở trên màn hình này đang trình bày với các bạn hai nhóm nguyên liệu. Nhóm thứ nhất, 주재료, nhóm nguyên liệu chính, và 부재료, tức là các nguyên liệu phụ. Các bạn hãy xem nhóm nguyên liệu chính trước đi. Ở món bulgogi là món thịt bò, đúng không ạ? Thế vì thế cho nên nguyên liệu chính tất nhiên là thịt bò. Ngoài ra thì còn có 양파, 당근, 피망, 버섯, 마늘 và 대파. Tôi nghĩ là tất cả những cái nguyên liệu này thì Việt Nam cũng rất là dễ kiếm. Thế thì ở cái phần này có lẽ các bạn nên lưu ý mấy cái từ để chỉ định lượng. Ví dụ như ở đây có từ gram thì các bạn biết rồi. Đấy, kè, chỉ cái, đúng không ạ? Đơn vị đo lường, quả chẳng hạn là như thế. Cái, quả xuất hiện ở đây rất là nhiều. Đấy, thế còn tỏi thì một thùng. Đấy, thường thông thì các bạn sẽ học ví dụ như là một cái bắp cải thì cũng dùng thông, đúng không ạ? Đấy, hay là một quả dưa hấu thì cũng dùng thông. Thế thì ở đây manen cũng dùng một thùng. Đấy, còn tepa, đấy, tepa thì cái hành đại đấy ạ, hành đại gọi là cái hành tây lớn dài, ở chợ Việt Nam cũng có thể dễ dàng mua được. Đấy thì nó lại không phải là một ke mà là một te, bởi vì là cái hình dáng dài. Đấy, ở phần nguyên liệu phụ thì các bạn sẽ thấy có khân sul, một cái thìa lớn. Đấy, chúng ta sẽ xem là 작은 술, một cái thìa nhỏ. Thế đây cũng là những cái đơn vị đo lường mà các bạn nên quan tâm. Thế vậy thì ngoài những cái nguyên liệu chính ra thì ở nguyên liệu phụ thì có 간장, 설탕, 문엿, 다진 마늘, 참기름, 개소금, 고춧가루, 배즙. Ở đây có cái từ 배즙 này. 배즙 này là nước quả lê các bạn ạ. Tức là quả lê người ta sẽ xay ra và dùng lấy nước. Đấy, 배즙, nước quả lê. Thường thì các món ăn Hàn Quốc ấy, để tạo cái độ gọi là mặn mà ấy, thì người ta hay trộn cùng với nước quả lê. Có một cái nữa mà tôi nghĩ là các bạn nên quan tâm, tức là món bulgogi ấy thì làm cũng mất nhiều công mà. Thế trong cái xã hội hiện đại như bây giờ thì những cái nguyên liệu này thì người ta đã làm sẵn và bán rất là nhiều ở trong siêu thị. Cái đấy người ta gọi là 같은 양념. Nếu mà các bạn đi ra siêu thị, các bạn hỏi 같은 양념, đấy thì các bạn có thể mua được và các bạn có thể làm giảm cái quá trình để pha trộn các cái gia vị với nhau, và cùng với cái gia vị có sẵn thì các bạn trộn với các nguyên liệu chính có thể dễ dàng làm được món bulgogi. Đấy, thế thì ở cái 같은 양념 này có thứ nhất là hành, đấy, là điều đầu tiên. Thứ hai là tỏi, manen, sau đó là vừng và kè, 참기름, đấy, hay là 설탕. Đấy, các bạn hãy biết cái này để cho sẵn sàng với việc là làm món bulgogi mà không phải mất quá nhiều công trong việc lựa chọn hay là pha chế cái đồ trộn. Đấy, tí nữa tôi sẽ nói với các bạn về cái đồ trộn này thì sẽ dùng vào khi nào. Chúng ta sẽ chuyển sang các cái bước làm về món bulgogi. Ở bước thứ nhất người ta nói là gì đây ạ? 소고기는 먹기 좋은 크기로 섭니다. Đầu tiên là cái động từ ở đây các bạn nhé. Động từ 설다, động từ thái. Nhưng mà nó là động từ gì đây ạ? Bất quy tắc, thế cho nên nó có cái sự chuyển dạng một chút, các bạn hãy lưu ý. Bước thứ nhất là hãy thái thịt bò miếng vừa ăn. Ở bước thứ hai, 양파는 껍질은 벗고 채 썰고 피망, 당근도 같은 크기로 섭니다. Đấy, ở đây là gì đây ạ? Từ này là từ gì đây? Bỏ vỏ, bóc bỏ vỏ. Đấy, sau đó là gì đây ạ? Cũng thái vừa. Đấy, thế rồi sau đó là gì đây ạ? 대파와 버섯은 손가락 크기로 섭니다. Thế còn hành hay là 버섯 thì là gì đây ạ? Thái vừa với cái gì đây ạ? Cái mức độ để gắp cho nó tiện. 마늘은 껍질은 벗겨 섭니다. Đấy, các bạn lại nhìn thấy một lần nữa từ bỏ vỏ, đúng không ạ? Ở bước thứ ba, người ta nói là 다진 파, 다진 마늘, 간장, 설탕, 문엿, 게, 소금, 참기름, 고춧가루는 골고루 섞은 후 배즙은 넣거나 없으면 물 또는 청주를 넣어 양념장을 만듭니다. Đấy, các bạn nhìn thấy đây nhá. Ở đây, ở bước thứ ba này là chúng ta sẽ làm ra một cái hỗn hợp để trộn tất cả những cái này vào. Đấy, chúng ta phải làm ra một cái hỗn hợp. Thì như tôi vừa mới nói với các bạn đấy ạ, cái hỗn hợp này nó gọi là gì? 같은 양념. Họ có thể bán sẵn ở trong siêu thị. Cái bước 3 này nếu mà các bạn ra siêu thị thì các bạn mua sẵn để sẽ giảm thiểu được cái bước này. Đấy, thế và ở đây là gì đây ạ? Với tất cả những cái nguyên liệu này, đấy, người ta sẽ gì đây ạ? Trộn vừa vào với nhau. Đấy, sau đó là người ta cho nước lê vào. Nếu trong trường hợp không có nước lê thì dùng nước trắng cũng được. Đấy, trộn vào
và làm ra một cái hỗn hợp có sẵn để chúng ta sẽ thực hiện bước tiếp theo. Vâng. Ở bước tiếp theo này, sau khi mà chúng ta có cái thức trộn, tức là một cái hỗn hợp trộn rồi đấy. Đấy, sau khi có thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ đưa thịt của chúng ta đã thái, thịt bò đã thái vừa ăn đấy ạ, vào cái hỗn hợp này. Đấy, thế và gì đây ạ? Chúng ta sẽ đảo đều nó lên. Đấy. Làm sao đấy để cho gì đây ạ? Gia vị nó ngấm đều. Đấy, và gì đây ạ? Sau đó thì chúng ta đưa rau vào và chúng ta sẽ ngâm tẩm khoảng 30 phút, động từ cheuta. Động từ ngâm tẩm để cho ngấm gia vị. Đấy. Thế và cái thịt mà sau khi mà các bạn đã ngâm tẩm xong rồi, đấy thì các bạn sẽ gì đây ạ? Làm chín nó, động từ này, động từ ikita. Các bạn đã biết là chúng ta có động từ ikta là động từ chín, đúng không ạ? Ikita là một dạng thức của động từ chín, ở đây là bị chín, làm chín. Đấy. Sau đó là khi mà chúng ta đưa cái thịt đã ngâm tẩm rồi vào trong cái chảo lớn, thế và chúng ta sẽ làm chín nó. Đấy, thế sau đó là gì đây ạ? Sau khi mà các bạn đã nấu xong thịt rồi thì các bạn sẽ đưa nấm vào để đảo tiếp. Và lúc này thì là sao đây ạ? 이때 고기를 오래 볶으면 고기가 찌꺼짐으로 적당히 볶아야 합니다. Đây là một cái lưu ý. Tôi nghĩ rằng là các bạn không có xa lạ gì với lưu ý này, bởi vì là thịt bò mà đảo nhiều hay là nấu mà lâu ấy, thì thịt nó sẽ trở nên rất là dai, đúng không ạ? Ở đây ạ, động từ này là động từ dai, 질겨지다. Đấy, thì các bạn hãy lưu ý là gì đây? Ở đây người ta nói là lúc này nếu mà bạn đảo thịt lâu quá mà thì thịt sẽ dai. Thế cho nên là đấy, bạn hãy đảo nó vừa phải thôi, tức là phù hợp ở cái mức độ nào đấy thôi, chín vừa thôi. Thế và bước cuối cùng là gì đây ạ? Chúng ta sẽ trình bày lên trên đĩa, bày lên trên đĩa, động từ đây, bày vào đĩa. Đấy, và ở đây có một cái phó từ 먹음직스럽다. Đấy, động từ 먹다, 먹음직스럽다, tức là đáng để ăn, hấp dẫn để ăn. Đấy, ở cái bước thứ 6 là chúng ta sẽ bày lên đĩa một cách đẹp mắt hay là hấp dẫn để mà ăn. Vậy là cái quá trình này các bạn thấy đấy ạ. Trong bài đọc hôm nay đã đưa ra cho các bạn những nội dung về nguyên liệu chính để làm món bulgogi, các nguyên liệu phụ, đấy, các bước tiến hành để có thể làm ra một món bulgogi, đến cuối cùng là bày lên đĩa. Hy vọng là các bạn sẽ tham khảo được. Tuy nhiên món bulgogi thì đối với người Hàn Quốc có khi cũng là món không dễ làm. Đấy, và vì thế cho nên xã hội hiện đại thì người ta đã cung cấp nhiều hơn. Thế và cái gọi là nhangnyom ấy thì chúng ta mua ở siêu thị cho nó tiện. Đấy, vậy là cũng giảm thiểu được một số bước. Hy vọng các bạn có thể tự làm được món bulgogi cho mình. 오늘은 기억에 남는 음식을 소개하는 쓰기를 해보도록 하겠습니다. 여러분도 한국 음식을 드셔본 적이 있으시죠? 어떤 음식이 가장 기억에 남으시나요? 여러분이 기억에 남는 음식을 오늘 쓰기로 활용해 보시면 되겠습니다. 네, 그러면 오늘은 어떤 음식을 소개할 것인지 잠깐 볼까요? 오늘의 소개할 음식은 떡볶이입니다. 여러분도 떡볶이를 드셔보셨죠? 한국에서 젊은 사람들한테 정말 인기가 많은 음식인데요. 자, 그러면 다음을 보시겠습니다. 언제 처음 먹어봤나요? 이 글을 쓴 사람은. 한국에서 유학할 때 떡볶이를 처음 먹어봤습니다. 네, 그리고 어떻게 먹게 되었나요? 친구가 사줘서 먹게 되었습니다. 그래서 친구가 사준 떡볶이가 지금 가장 기억에 남는 음식이죠. 네, 그 다음에 처음 먹었을 때 느낌이 어땠나요? 처음에는 너무 매웠지만, 여러분도 아시다시피 떡볶이는 정말 매운 음식이죠. 그렇지만 자주 먹으면서 떡볶이 맛에 빠지게 되었다. 여러분, 이 게대다를 기억하시나요? 네, 게대다는 자기가 의도하지 않았지만, 계획하지 않았지만 환경 때문에 자기도 모르게 변화하게 된 것을 표현합니다. 그래서 자주 먹으면서 빠지게 된 거죠. 그래서 여기 맛에 빠지다라는 표현이 나오는데요. 이 맛에 빠지다라는 것, 어디에 빠지다라는 표현을 사실 많이 씁니다. 뭐 가장 많이 쓰는 건 사랑에 빠지다, 이런 표현들을 많이 쓰죠. 빠지다라는 것은 그것을 너무 좋아하게 되다, 이런 의미가 됩니다. 그래서 이 떡볶이의 맛을 너무 좋아하게 되어서 자주 먹으면서 좋아하게 되었다, 이런 의미가 되겠죠. 네, 그 다음에 다른 사항을 또 소개를 할 건데요. 친구에게 떡볶이 만드는 방법을 배워서 요즘도 가끔 만들어 먹는데 그것을 먹을 때마다 한국 생활이 그립다 라는 내용을 쓸 수 있겠습니다. 그립다라는 것은 보고 싶다와 비슷한 의미인 거죠. 그래서 한국에 다시 오고 싶다라는 느낌으로 이렇게 표현을 한 것입니다. 자, 그러면 이 정보를 가지고 쓰기를 한번 해보도록 하겠습니다.
bạn thân mến, trong giờ học ngày hôm nay các bạn đã học một số những từ mới liên quan đến nấu ăn, cách chế biến một số món ăn Hàn Quốc. Ở phần ngữ pháp các bạn đã học 2 mẫu câu. Mẫu câu thứ nhất, 고나서, thể hiện diễn tiến của 2 hành động trong một quá trình. Hành động thứ nhất hoàn toàn diễn ra và kết thúc mới có hành động thứ hai xuất hiện. Và mẫu câu thứ hai, taka, cũng là diễn tiến của 2 quá trình hành động, nhưng hành động thứ nhất chưa kết thúc đã có hành động thứ hai xen vào. Đấy, tôi hy vọng là các bạn sẽ sử dụng nhiều 2 mẫu câu này trong quá trình luyện tập của mình. 수학 선생님 오늘 수업 어땠어요? 네, 오늘은 한국 요리에 대해서 많은 지식을 쌓을 수 있는 시간이었던 것 같습니다. 여러분, 오늘 저녁에 한국 요리를 드셔보시는 것도 괜찮을 것 같습니다. 그러면 오늘 수업을 여기에서 마치겠습니다. 안녕히 감사합니다. 계세요.